Ở Việt Nam chúng ta khi nhắc đến cáp treo, người ta sẽ nghĩ đến cáp treo ở dãy núi Alper, tuyết phủ trắng xóa tại Thụy Sĩ, hay những đỉnh núi hùng vĩ tại Áo và Đức, hoặc là những kỳ quan của Trung Quốc, của Nhật Bản. Thì phải nói rằng, trong suy nghĩ của rất nhiều người, Việt Nam vẫn còn là một cái tên khá xa lạ trên bản đồ công nghệ vận chuyển trên không. Thế nhưng chỉ trong vòng khoảng hơn chục năm trở lại đây, một cuộc hoán đổi vị trí ngoạn mục đã diễn ra. Việt Nam không còn đi sau để học hỏi nữa, mà đã vươn lên, chiếm lĩnh những vị trí cao nhất, sở hữu những kỷ lục khiến cả thế giới phải ngả mũ kính phục. Nhiều người sẽ tự hỏi, tại sao một quốc gia đang phát triển như chúng ta lại đổ tiền vào cáp treo nhiều đến thế? Câu trả lời nằm ngay trong dòng máu và địa hình của đất nước Việt Nam. Với 3/4 diện tích là đồi núi, cùng với những bờ biển dài dằng dặc và những hòn đảo đẹp như tranh vẽ, việc xây dựng đường bộ hay đường hầm xuyên núi không chỉ cực kỳ tốn kém mà còn tàn phá cảnh quan thiên nhiên. Và cáp treo chính là lời giải hoàn hảo nhất. Nó không chỉ là phương tiện di chuyển mà còn là một trải nghiệm thị giác tuyệt vời, ngắm cảnh rất đẹp, giúp con người chinh phục những đỉnh cao mà không cần phải leo, trèo, không cần phải đi quá vất vả. Khi bắt tay vào làm, người Việt Nam cũng có những cách làm rất riêng, và thường không làm thì thôi, đã làm thì làm to, làm lớn, làm hiện đại nhất, và đã có những công trình ghi tên mình vào kỷ lục thế giới. Đó là lý do vì sao chúng ta lần lượt vượt qua những gã khổng lồ như là Nhật Bản hay Trung Quốc để nắm giữ những kỷ lục vô tiền khoáng hậu. Tại sao cứ phải so sánh với Nhật Bản hay Trung Quốc thì chúng ta cũng cần nhìn một thực tế như thế này. Nhật Bản là một quốc gia của công nghệ, họ đã có rất nhiều tuyến cáp treo bền bỉ và đa số được xây dựng từ nhiều thập kỷ trước, song quy mô chưa được lớn như Việt Nam. Còn Trung Quốc, họ cũng rất giỏi trong việc xây dựng những công trình gây sốc, nhưng riêng về mảng cáp treo thì vẫn đang kém Việt Nam. Chúng ta không chỉ xây dựng để đi từ điểm A đến điểm B mà còn đang xây dựng những kỳ quan thép giữa lòng di sản. Và bây giờ hãy nói về một cáp treo kỷ lục, một cáp treo dài bậc nhất trên thế giới. Hãy đến với phía nam của Tổ quốc, nơi có một con rồng thép đang sải cánh trên mặt biển xanh của Phú Quốc. Hãy để ý đến con số 7.899,9 m. Đó không chỉ là một dãy số khô khan đâu, mà đây là chiều dài của tuyến cáp treo 3 giây vượt biển dài nhất thế giới tại Hòn Thơm. Hòn Thơm là hòn nào? Hòn Thơm là hòn đảo lớn nhất thuộc quần đảo An Thới, nằm ở phía nam của Phú Quốc. Hòn đảo này nổi tiếng với những bãi biển xanh ngắt, với rừng nguyên sinh và đặc biệt là điểm đến của tuyến cáp treo vượt biển dài nhất thế giới 3 giây. Thì hiện nay, đây là một khu du lịch lớn với nhiều dịch vụ vui chơi giải trí và thể thao dưới nước. Để hình dung, nếu mà đi xe máy trên một quãng đường thẳng tắp dài khoảng 8 cây số, bạn đã thấy nó tương đối dài. Huống chi ở đây chúng ta đang treo lơ lửng ở trên không trung. Bên dưới là đại dương mênh mông và những đoàn tàu đánh cá nhỏ xíu, nhìn xa bé như những bao diêm. Nhưng tại sao lại là cáp treo 3 giây? Thì bí mật nằm ở công nghệ 3 giây, nó khác gì so với 2 giây và 1 giây. 3 giây được coi là đỉnh cao của vận tải cáp treo hiện nay. Thay vì chỉ có một sợi dây cáp duy nhất, vừa phải gánh toàn bộ trọng lượng, vừa phải kéo cabin đi, thì hệ thống này chia ra làm việc rất khoa học. 2 sợi dây ở bên trên đứng yên như 2 đường ray vững chãi, còn sợi dây ở giữa thì làm nhiệm vụ kéo cabin lướt đi. Chính sự kết hợp này giúp cho cabin cực kỳ ổn định, dù gió biển có thổi mạnh cấp 7, cấp 8 thì người ngồi bên trong vẫn cảm thấy êm ái như đang ngồi trong một căn phòng máy lạnh trên mặt đất. Đây là điều mà những tuyến cáp treo cũ của Nhật Bản hay thậm chí nhiều tuyến cáp hiện đại ở Trung Quốc vẫn chưa đạt đến độ hoàn hảo như vậy. Khi ngồi trên tuyến cáp này, người ta sẽ được trải nghiệm một cảm giác tạm gọi là đặc sản của Việt Nam. Đó là sự giao thoa giữa công nghệ đỉnh cao và vẻ đẹp hoang sơ của thiên nhiên. Những trụ cáp khổng lồ mọc lên từ lòng biển giống như những ngọn tháp chọc trời vững vàng trước những cơn sóng dữ. Để xây dựng được chúng, các kỹ sư Việt Nam và các chuyên gia quốc tế đã phải chiến đấu với sự khắc nghiệt của môi trường biển, sự ăn mòn của muối mặn và những cơn bão bất chợt. Kết quả là một công trình mà mỗi khi từ xa nhìn lại, nó giống như một dải lụa mềm mại vắt ngang những hòn đảo, nối liền những bờ vui và khẳng định một điều rằng không có gì là không thể nếu chúng ta khát khao và chinh phục. Đó là một kỷ lục thế giới. Hãy tạm rời xa biển xanh cát trắng nắng vàng của Phú Quốc, ngược lên phía Bắc đến với vùng đất của mây và núi, Sapa. Ở đây chúng ta cũng có một huyền thoại khác mang tên Phan Xipang. Trước khi có cáp treo, việc chạm tay vào nóc nhà của Đông Dương là một thử thách chỉ dành cho những người có sức khỏe phi thường và phải mất nhiều ngày leo núi ròng rã, vượt qua những con dốc dựng đứng và rừng rậm hiểm trở mới chinh phục được. Ở đây không chỉ khỏe mà còn phải có rất nhiều thời gian và thêm một chút liều lĩnh nữa.
Thế nhưng giờ đây mọi chuyện đã khác hoàn toàn nhờ vào hệ thống cáp treo được 2 kỷ lục thế giới công nhận cùng một lúc. Điểm đặc biệt nhất của cáp treo Phan Xipang không chỉ là chiều dài mà là độ chênh lệch độ cao. Từ ga đến ga đi sẽ vượt thêm độ cao chênh nhau 1.400m. Áp suất thay đổi, không khí loãng dần và nhiệt độ hạ thấp chỉ trong khoảng 15 phút. Đây là một bài toán kỹ thuật cực kỳ khó mà những người bạn láng giềng như Trung Quốc nhìn vào cũng sẽ phải nể phục Việt Nam. Tại sao ư? Vì địa hình ở Phan Xipang cực kỳ phức tạp với những vách đá dựng đứng và gió giật mạnh quanh năm. Để kéo được những sợi cáp nặng hàng tấn lên đỉnh núi mà không làm ảnh hưởng đến thực vật của vườn quốc gia Hoàng Liên Sơn là một kỳ tích cả về công nghệ lẫn ý thức bảo vệ môi trường. Những kỹ sư và công nhân xây dựng tuyến cáp này thực sự là những người hùng thầm lặng. Họ phải sống trong những lán trại tạm bợ giữa cái rét cắt da cắt thịt, vận chuyển từng bao xi măng, từng thanh thép bằng sức người và những hệ thống tời thô sơ nhất bởi vì máy móc lớn không tiếp cận được. Nhìn vào những trụ cáp sừng sững giữa biển mây, chúng ta thấy nó hiện lên không chỉ là tiền bạc hay máy móc mà là tinh thần thép của con người Việt Nam. So với những tuyến cáp treo ở những khu du lịch nổi tiếng của Nhật Bản, Phan Xipang mang một tầm vóc hùng vĩ và tráng lệ hơn nhiều, bởi nó không chỉ vượt qua khoảng cách mà còn vượt qua cả những giới hạn của tự nhiên để mang giấc mơ chinh phục đỉnh cao đến với mọi người. Từ những cụ già 80 tuổi đến những em nhỏ thường thường cũng chỉ đi bộ đến trường mà thôi. Câu chuyện về cáp treo của Việt Nam sẽ thật thiếu sót nếu chúng ta không nhắc đến những cái tên khác khủng không kém gì trên bản đồ hình chữ S. Hãy nói về Vịnh Hạ Long, nơi có tuyến cáp treo Nữ Hoàng với những cabin khổng lồ có sức chứa lên đến cả hơn 200 người. Vâng, nó giống như một chiếc xe buýt 2 tầng bay lơ lửng trên những đảo đá vôi nhấp nhô giữa sóng nước. Đây là một minh chứng khác cho việc Việt Nam luôn chọn những gì hiện đại nhất, độc đáo nhất để đầu tư. Hay như ở Cát Bà, chúng ta lại có trụ cáp treo cao nhất thế giới, cao hơn cả một tòa nhà 60 tầng. Mỗi công trình là một lời khẳng định riêng, một mảnh ghép hoàn hảo tạo ra bức tranh. Có thể nói vui rằng cường quốc cáp treo Việt Nam. Vậy bí quyết thực sự là gì? Tại sao chúng ta lại vượt qua được những quốc gia có nền tảng công nghiệp lâu đời như Nhật Bản hay những quốc gia luôn thích những công trình kỳ vĩ như Trung Quốc? Theo mình, đó là chiến lược đi tắt đón đầu. Thay vì tự mày mò chế tạo những công nghệ cũ, những tập đoàn lớn của Việt Nam đã bắt tay với những ông trùm về cáp treo của thế giới. Chúng ta mua những công nghệ tiên tiến nhất, chúng ta lại là những người đưa ra những yêu cầu khắt khe nhất. Những địa hình khó nhằn của Việt Nam chính là bài kiểm tra khắc nghiệt nhất cho trình độ của các chuyên gia nước ngoài. Và từ đó những kỷ lục thế giới mới liên tiếp được thiết lập ngay trên đất nước của chúng ta. Bên cạnh đó không thể không nhắc đến tầm nhìn kinh tế sâu sắc. Ở Nhật Bản hay Trung Quốc, cáp treo thường được coi là một công cụ vận tải thuần túy hay là một dịch vụ gia tăng. Nhưng ở Việt Nam thì Việt Nam coi cáp treo là linh hồn của cả một khu du lịch, là đòn bẩy để đánh thức một vùng đất tiềm năng nhưng bị ngăn cách bởi địa hình. Khi có cáp treo, kinh tế địa phương khởi sắc, hàng ngàn việc làm được tạo ra và vị thế của du lịch Việt Nam trên trường quốc tế cũng từ đó mà thăng hạng vùn vụt. Chúng ta không chỉ bán một tấm vé đi trên cáp treo, chúng ta đang bán một tầm nhìn, một niềm tự hào và một trải nghiệm đẳng cấp thế giới. Kết thúc câu chuyện về những kỷ lục cáp treo. Có lẽ mỗi lần mình đi cáp treo thì cảm giác cũng giống như rất nhiều người Việt Nam khác. Đứng ở ga cáp treo, nghe tiếng động cơ máy móc vận hành êm ái, nhìn thấy lá cờ Việt Nam tung bay trên đỉnh những trụ tháp chọc trời. Thấy trong đó có bóng dáng của Việt Nam rất là hiện đại, năng động và cũng đầy bản lĩnh. Những cái sợi dây cáp bền bỉ đó không chỉ nối liền những hòn đảo hay những đỉnh núi, mà nó còn nối liền niềm tin của chúng ta và khả năng của chính mình. Việc chúng ta vượt qua những cường quốc khác không phải là để tự mãn, mà để thấy rằng người Việt Nam chúng ta hoàn toàn có thể làm chủ được những công nghệ phức tạp nhất, có thể thực hiện được những dự án mà cả thế giới cho rằng không thể. Cáp treo Việt Nam chính là một biểu tượng của sự phát triển bền vững, vừa khai thác được vẻ đẹp của tự nhiên, vừa bảo tồn được cốt cách của di sản. Đó là một câu chuyện truyền cảm hứng mạnh mẽ cho bất kỳ ai đang ấp ủ những giấc mơ lớn lao, dù đó là giấc mơ gì. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy hay, hãy nhấn nút like và nhấn nút đăng ký kênh. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.